đọc thơ Anh xứng đáng được hạnh phúc sáng tác Tô Đình Khánh. Những người bình thường khác, họ có thể dễ dàng tìm được hạnh phúc cho mình. Còn với anh, sẽ khó tìm được hạnh phúc lắm. Nên em sẽ dành tình yêu của em để yêu thương anh. Vì anh đã chịu nhiều tổn thương và mất mát rồi. Anh xứng đáng có được hạnh phúc. Dù anh không thể cõng em được, thì anh sẽ là bờ vai cho em dựa vào lúc mệt. Dù đôi chân của anh không còn, thì anh vẫn còn vòng tay để ôm em mỗi ngày. Dù anh ở nơi đâu, ở bất cứ nơi nào, anh chỉ cần đứng ở đó, em sẽ đi về phía anh. Hãy để em được là đôi chân của anh. Reading poetry, You Deserve to Be Happy by Tadin Khan. Other normal people, they can easily find their own happiness. As for you, it will be difficult to find happiness. So I will give my love to love you, because you have suffered a lot of pain and loss. You deserve to be happy, even though I can't carry you. Then you will be the shoulder for me to lean on when tired. Even though his legs are gone, then I still have arms to hug you every day. Wherever you are, you just stand there. I'll go to you. Let me be your feet. 딘 컨에게 당신은 행복할 가치가 있는 시를 읽고 다른 평범한 사람들, 그들은 자신의 행복을 쉽게 찾을 수 있습니다. 당신은 행복을 찾기 어려울 것입니다. 그래서 나는 당신을 사랑하기 위해 내 사랑을 줄 것입니다. 많은 고통과 손실을 겪었기 때문입니다. 당신은 행복할 자격이 있습니다. 비록 내가 당신을 데려갈 수 없습니다. 그러면 당신은 내가 지칠 때 기댈 어깨가 될 것입니다. 다리가 없어졌음에도 불구하고, 그럼 난 여전히 당신을 매일 안아주는 팔이 있습니다. 당신이 어디에 있든, 그냥 거기 서 있어 내가 갈게. 내가 당신의 발이 되게 해주세요. 敏感で幸せになるに値する歌を読む。その他の普通の人、彼らは自分の幸せを簡単に見つけることができます。あなたにとって幸せを見つけるのは難しいでしょう。だから私はあなたを愛するために私の愛を与えます。たくさんの痛みと喪失感を味わってきたからです。君は幸せになるにふさわしいよ。運べないのに、そうすれば疲れた時に寄りかかる方になってくれます。足がなくなったのに、それから私はまだ毎日あなたを抱きしめる腕を持っています。どこにいても、あなたはただそこに立っている。私はあなたに行きます。私をあなたの足にさせてください。Cảm ơn các bạn đã xem hết video và đừng quên ấn like và chia sẻ đăng ký kênh YouTube ủng hộ giúp mình nhé. Thank you for watching the video and don't forget to like and share and subscribe to my YouTube channel to support me.